Chào các bạn đã đến với series Hôm nay ăn gì của mình nha. Hôm nay mình sẽ lại cùng các bạn chuẩn bị một bữa ăn đầy đủ món canh, món mặn, món xào và món tráng miệng với ý tưởng các món ăn đã được kết hợp sẵn để bạn không phải suy nghĩ hôm nay nấu món gì cho gia đình ha. Bữa cơm hôm nay có 2 món mặn. Mời các bạn theo dõi món mặn chính đầu tiên nha. Hôm nay mình đi chợ và ghé mua một ít sườn non. Mình sẽ làm một món ăn thiệt ngon ha. Món này ăn với cơm nóng rất cuốn hoặc là ăn chơi, nhâm nhi với chút rượu bia đều rất là hấp dẫn nha. Bây giờ mình bắt đầu làm nha các bạn. Mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Để làm món sườn rang tỏi này thì mình chuẩn bị đây là 700g sườn non, 400g tỏi băm nhuyễn, đường, muối, bột nêm, nước mắm, một chút tiêu và ớt bột paprika. Phần bột để áo sườn thì gồm có 2 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh bột bắp, nửa muỗng canh bột chiên giòn. Ngoài ra mình có thêm 1 lồng trắng trứng, mình chỉ dùng lồng trắng chứ không dùng lồng đỏ nha. 1 muỗng canh mạch nha để áo sườn. Nếu không có mạch nha thì các bạn có thể thay bằng mật ong cũng được. Phần nguyên liệu và liều lượng cụ thể mình có để bên dưới phần mô tả của video này nha các bạn. Các bạn tham khảo nha. Sườn thì các bạn nên chọn sườn non, cộng sườn nhỏ nè. Phần xương ở giữa nhỏ thì thịt nó sẽ nhiều hơn và mềm hơn. Mình cắt sườn thành từng đoạn, mỗi đoạn khoảng 5 đến 6 cm. Cắt nó dài hơn sườn kho một chút nha các bạn, để khi làm món này nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn. Sườn sau khi cắt xong thì mình rửa với muối loãng. Sau khi rửa sạch rồi thì mình để sườn thật là ráo nước. Rồi bây giờ mình cho vào tô để ướp. Phần tỏi băm lúc nãy đó, mình cho qua rây, ép lấy khoảng nửa muỗng canh nước tỏi. Mình chỉ lấy nước không lấy xác, để khi chiên sườn sẽ không bị cháy nha các bạn. Với 700g sườn thì mình ướp vào đây nửa muỗng canh nước tỏi ép, 2 muỗng cà phê bột nêm gà, cho thêm 1 muỗng canh nước mắm, 1/3 muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê ớt bột paprika. Nếu không có ớt bột paprika các bạn có thể thay thế bằng bột màu điều cũng được ha. Mình trộn đều lên cho sườn thấm gia vị và mình chỉ ướp sơ như vậy thôi. Sau đó thì để sườn nghỉ khoảng 15 phút. Trong lúc chờ sườn thấm gia vị thì mình đi phi tỏi. Cho vào chảo khoảng hơn nửa chén dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hết 40g tỏi vào để phi. Mình để lửa trung bình ha, đảo đều tay cho đến khi tỏi vàng từ từ nha. Khi thấy tỏi chuyển vàng thì mình hạ lửa nhỏ và đảo thêm một chút xíu nữa, rồi đổ ra rây liền. Hơi nóng còn lại sẽ làm tỏi vàng thêm một chút nữa là được nha các bạn. Khi tỏi nguội sẽ rất giòn và thơm. Mình để riêng phần tỏi phi này để chút nữa mình rắc lên sau ha. Mạch nha khi lạnh thì thường sánh nên mình cho thêm vào đây là 2 muỗng canh nước sôi, khuấy cho tan hoàn toàn ha. Pha nước sốt áo sườn gồm phần mạch nha đã hòa tan, 1 muỗng cà phê đường, một chút tiêu, một chút xíu muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Hòa tan cho gia vị được hòa trộn. Quay lại với phần sườn lúc nãy đã ướp á, mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu tỏi phi, mục đích là để cho sườn có độ bóng và không bị khô đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho toàn bộ lòng trắng trứng vào tô sườn. Trộn đều lên và mình áo sườn đều với lòng trắng trứng nha. Trước khi chiên thì mình bắt đầu áo bột cho sườn nè. Cho vào đây 2 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh bột bắp, nửa muỗng canh bột chiên giòn. Mình trộn đều hỗn hợp bột này lại với nhau, rồi mình rắc từ từ vào sườn ha. Vừa rắc thì các bạn vừa trộn, không đổ hết một lần nha các bạn. Rắc từng lần ha, cho bột bám đều xung quanh miếng sườn. Khi các bạn thấy lớp bột áo quanh sườn nó hơi ương ướt, không quá nhão ha, cũng không quá khô, nó bám đều như vậy là được rồi ha. Mình bắt chảo dầu lên bếp nè, cho dầu nhiều một chút để chiên ngập sườn nha các bạn. Khi thử thấy bọt khí nổi xung quanh đầu đũa là dầu đã đủ nóng rồi đó. Mình cho sườn vào chiên nè. Không trở liền nha, mình để sườn nó săn lại và vàng mặt dưới rồi mình mới trở nha các bạn. Thi thoảng thì mình dùng đũa tách các miếng sườn ra để sườn không bị dính vào nhau. Mình chiên với lửa vừa ha,
Không chiên lửa lớn quá để tránh sườn bị cháy bên ngoài mà bên trong vẫn chưa chín nha các bạn. Khi sườn vàng đều, màu vàng vừa phải thì mình vớt ra và để cho nguội bớt. Sườn nguội bớt rồi thì mình đun dầu cho thật là nóng trở lại. Và mình cho sườn vào chiên lần thứ hai với lửa trên trung bình một chút. Cho sườn vàng thêm và giòn lâu hơn nha. Và bước này các bạn chiên khoảng từ 1 đến 2 phút là được ha. Chiên xong thì mình vớt sườn ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình cho chảo lên bếp, cho phần mạch nha lúc nãy vào, đun cho sôi nhẹ. Khi mạch nha sôi lên thì mình cho toàn bộ sườn đã chiên vàng vào chảo nè. Đảo nhanh tay cho sườn áo đều mạch nha. Khi thấy mạch nha bám đều xung quanh miếng sườn là mình tắt bếp liền luôn, không để lâu vì mạch nha rất là dễ cháy nha các bạn. Mình cho sườn ra đĩa khi còn nóng ha. Ngay khi vừa cho sườn ra đĩa mình nhanh tay rắc tỏi phi lên trên. Khi áo mạch nha sườn rất dễ bám tỏi ha, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Trang trí thêm vài cọng rau thơm cho đẹp mắt. Các bạn nhìn nè, miếng sườn được áo một lớp mạch nha bóng bẩy, bên ngoài giòn rụm, bên trong thịt không hề bị khô nha. Khi ăn vào thì mình nghe vị rất ngon, vừa phải, dễ ăn và rất là cuốn luôn nha. Món này ăn với cơm nóng, ăn chơi hay nhâm nhi với chút rượu bia đều rất hợp. Đặc biệt là các bé rất thích món này luôn đó các bạn. Một món ăn dân dã quen thuộc với người miền quê. Món ăn này đơn giản, dễ nấu, nhưng bí quyết là phải làm sao cho riêu cua đóng thành ván, không bị nát. Còn rau thì vừa chín tới, vẫn giữ được màu xanh tươi chứ không bị nhũng. Đi chợ thấy bán cua đồng tươi ngon quá, nên mình mua liền 300 gram để về nấu canh nha các bạn. Mua thêm một bó rau đay nữa, rau dền và vài trái mướp hương nữa. Mọi thứ đều tươi mới, nhìn rất là thích luôn. Mướp thì mình bào vỏ, rửa sạch, rồi cắt xéo thành từng lát. Còn rau đay và rau dền thì mình lặt lấy phần lá và phần đọt non. Sau đó thì dùng kéo cắt khúc khoảng 3 cm. Cua này thì mình mua loại cua đã xay sẵn. Người ta đã làm sạch sẽ rồi các bạn. Mình cho hết cua vào tô lớn nè. Thêm nước vào. Và dùng tay bóp cho cua rã đều ra. Chờ một lúc cho cái phần xương cua nó lắng xuống. Sau đó chắc lấy phần nước trong sang tô khác. Và mình lặp lại thao tác này 3 lần. Đến khi thấy nước cua trong thì mình dùng tay vớt bỏ phần xác cua nha. Lưu ý các bạn là mình chờ cho cua lắng xuống rồi mình chắc. Đừng dùng rây vì như vậy sẽ làm mất phần thịt cua, rất là phí nha. Mình làm xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ cho phần nước cua đã lọc vào nồi. Thêm nửa muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Khuấy đều lên để cho gia vị tan. Nêm như vậy trước khi cua đóng ván nó sẽ ngon hơn nhiều đó các bạn. Băm 2 củ hành tím nè. Phi thơm lên với một ít dầu. Rồi mình vớt lấy phần hành phi này cho vào nồi nước cua luôn. Nhớ là khuấy nhẹ tay nha.
Các bạn mở lửa nhỏ vừa và nấu từ từ để thịt cua đóng thành mảng lớn ha. Nếu mà bật lửa to quá, cua sẽ bị sôi mạnh và sẽ bị tơi ra, nhìn không ngon đâu nha các bạn. Khi nước bắt đầu sôi, lăn tăn, cua đóng lại thành ván và nước trong veo như thế này. Lúc này mình nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình. Và tiếp tục cho mướp vào trước nè. Tăng lửa cho canh sôi lên. Rồi mình cho rau dền và rau đay vào sau cùng. Đợi cho canh sôi thêm một dạo nữa, rau vừa chín tới thì mình tắt bếp. Rắc thêm chút tiêu cho thơm nè. Thơm quá các bạn. Vậy là mình đã có ngay một nồi canh cua rau đay ngọt lành và thơm lừng cho bữa cơm trưa nay rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ múc ra tô và thử ngay nha. Các bạn nhìn nè, riêu cua đóng thành từng mảng. Các bạn nhìn nè, riêu cua đóng thành từng mảng chắc, thơm lừng, ăn vào rất bùi béo, ngon lắm các bạn. Nước canh thì trong veo, ngọt thanh tự nhiên từ cua và rau củ. Thêm vị giòn ngọt của mướp, ăn rất là bắt cơm. Rau đay thì mềm nhưng không bị nhũng, kết hợp với rau dền xanh mướt, vừa mát vừa dễ ăn. Mình xin chia sẻ cùng các bạn món gà kho gừng đơn giản, tiết kiệm nhưng rất là hấp dẫn và bắt cơm để đổi vị cho bữa ăn gia đình nha. Món gà này có hương vị rất riêng, thơm nhẹ, mùi gừng đặc trưng, ấm bụng nhưng không cay nồng, dễ ăn, người lớn hay trẻ nhỏ đều dùng được. Sả thì mình dùng 2 tép. Cắt một ít phần non. Băm nhỏ ra. Món gà kho gừng thì mình dùng thêm một ít sả sẽ ngon hơn nha các bạn. Mình dùng thêm vài trái ớt nữa nè. Bạn nào thích cay nhiều hơn thì mình đập dập hoặc là băm ra ha. Và mình có đây là nửa con gà. Nửa con gà này khoảng 1 kg đó. Gà này là gà tơ lông vàng mình mua ở chợ Hoa. Nhìn nó cũng giống như gà ta ha. Mình đã rửa với muối, gừng và rượu để bán đi mùi tanh của gà. Sau đó các bạn rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Bây giờ mình sẽ chặt gà ra ha. Chặt miếng vừa ăn cỡ như vậy nha các bạn. Các bạn nên chặt dứt khoát thì cái phần xương gà nó không bị mẻ nha. Và mình cho vô thố để ướp gia vị luôn nè. Với 1 kg gà mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng canh nước màu đường. Các bạn có thể thay thế nước màu đường bằng bột nghệ hoặc là nghệ tươi để tạo màu cho món kho cũng được. Nửa muỗng cà phê tiêu. Cuối cùng là 1 muỗng canh hành tỏi băm và 1 muỗng canh gừng băm. Trộn đều lên và mình để 30 phút cho gà thấm gia vị. Sau 30 phút gà đã thấm gia vị rồi thì mình bắt đầu kho luôn nè. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu và mình cho vào gừng sợi, sả băm, hành tỏi, xào tất cả lên. Khi tất cả thơm săn lại và hơi chuyển vàng thì mình cho thịt gà đã ướp vào. Tăng lửa trên mức trung bình và mình xào cho thịt gà săn lại. Xào khoảng 5 phút nha. Sau đó thì mình cho nước vào. Lượng nước xăm xắp gà nha các bạn. Mình dùng ở đây là 500 ml nước. Và mình nêm thêm vào 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê bột nêm gà.
đậy nắp lại cho gà nhanh mềm và hạ xuống mức lửa nhỏ vừa để kho ha. Mình kho đậy nắp khoảng 10 phút. Cứ mỗi 5 phút thì các bạn mở nắp và trộn đều nha. Bây giờ mình cho vào vài trái ớt kho chung cho thơm nè. Sau đó thì mình tiếp tục rim cho đến khi nào các bạn thấy nước cạn bớt và rặt lại như vậy là được rồi ha. Mình cho vào một ít gừng sợi cho thơm, trộn đều và tắt bếp. Sau 25 phút kho, mình đã hoàn thành xong món gà kho gừng thơm ngon cho gia đình rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt gà màu nâu đẹp nè, thịt mềm, vị đậm đà. Các gia vị thơm khác hòa quyện nhưng không lấn áp được hương thơm của gừng, nhẹ nhàng, không gắt, không cay nồng. Mùi thơm đặc trưng rất riêng, không thể lẫn với các món gà kho khác. Món này ngon và dễ ăn lắm các bạn, rất là bắt cơm luôn nha. Cách xào mướp, điều cần tránh đầu tiên là tuyệt đối không xào trực tiếp trong dầu nóng. Tiếp theo là làm sao để mướp giữ được màu xanh mướt, không bị thâm, giữ được độ ngọt, chất dinh dưỡng, độ giòn cũng như là không bị ra nước. Mình mời các bạn theo dõi cách mình làm nha. Trước khi thực hiện thì mình mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để tiện chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Hành lá thì mình cắt nhỏ ra. Món này có hành lá sẽ rất là thơm nha các bạn. Ớt thì mình cắt khoanh khoảng 3 trái nhỏ. Cắt thêm một củ hành và 2 tép tỏi nữa nha. Cho vô máy xay nhuyễn. Không xay thì mình băm nhỏ ra cũng được hết các bạn. Đây là nắm đùi gà. Mình cắt nắm thành khoanh, dày khoảng 1 cm như thế này. Các bạn có thể cắt dọc cũng được, tùy theo ý thích nha. Và các bạn có thể thay nắm đùi gà bằng các loại nấm khác cũng rất là ngon nha. Nhưng nhớ là thời gian cho nấm chín thì có thể thay đổi tùy theo từng loại nấm nha các bạn. Mướp ở đây thì mình sử dụng mướp hương. Bạn chịu khó dùng dao cạo cái phần vỏ xanh ở bên ngoài. Nếu mướp trái lớn hơn thì bạn có thể bào thật là mỏng phần vỏ xanh ha. Đừng bào sâu quá vào phần thịt mướp sẽ mất đi độ giòn đó các bạn. Và khi mình xào mướp nó dễ bị nhũng không ngon nha. Xong rồi mình cho mướp qua rửa trong thau nước có pha một chút muối. Xong rồi các bạn rửa lại một lần nữa thật là sạch ha. Bây giờ thì mình cắt mướp ra thành khoanh, độ dày khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt khoanh xéo hay là chẻ dọc tùy theo ý thích của các bạn nha. Tất cả nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong. Trước khi xào thì mình sẽ hấp phần mướp này nha các bạn. Cho vào mướp 1 muỗng canh dầu ăn. Xóc đều lên. Tiếp theo thì mình cho mướp vào xửng hấp. Đậy nắp lại. Các bạn hấp trong 3 phút tính từ khi nước sôi ha. Lưu ý là đừng hấp quá lâu, mướp sẽ bị nhão không ngon nha. Làm theo cách này á, mướp chín nhưng không bị ra nước. Nhờ vậy mà mướp vẫn giữ được độ giòn, độ ngọt, đồng thời giữ được màu tươi xanh vốn có của mướp đó các bạn. Mướp không bị thâm nè và nhão khi mà mình xào trực tiếp trong chảo dầu nóng như là cách xào truyền thống. Đúng 3 phút rồi, mình tắt bếp, nhấc ra khỏi nồi hấp nha. Tiếp theo thì mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi vào phi lên cho thơm nè. Kế đến thì mình cho ớt thì tùy thích nha các bạn. Tiếp tục mình cho nấm vào xào đều lên. Thêm vào 2 muỗng canh nước nữa. Mình xào trong từ 2 đến 3 phút, nấm vừa chín tới là được nha. Sau đó các bạn hạ lửa thật nhỏ và mình nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê hạt nêm chai, 1 muỗng cà phê đường. Và mình cho hết phần mướp đã hấp vào, đảo đều lên cho mướp thấm gia vị, rồi mình tắt bếp ha. Sau cùng thì mình cho hành lá và tiêu cho thơm nữa nè. Rất nhanh luôn các bạn. Chỉ trong 15 phút mình đã hoàn thành xong món mướp xào nấm rất ngon cho bữa cơm gia đình.
Đây là một trong những món xào hấp dẫn để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày. Mình dùng với cơm rất là ngon và dễ ăn. Khi ăn thì các bạn có thể chấm thêm một chút nước tương cho đậm đà nè. Nấm rất giòn, ngọt, mướp vẫn giữ được màu xanh, không ra nước, ngọt và giòn sần sật khi ăn, rất thích luôn các bạn. Vì thế nên ăn nhiều mà không hề ngán luôn. Chỉ với một quả trứng, không cần lò nướng, bạn cũng sẽ có ngay món bánh tráng miệng thơm ngon và đẹp mắt chỉ trong vài phút. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Để làm cho món bánh này ngon hơn đó, thì mình có thể sử dụng thêm thơm tươi cắt lát hoặc là thơm đóng lon như thế này cho tiện nè các bạn. Thơm đóng lon cắt sẵn thành lát tròn như vậy rất là tiện dụng, có thể bảo quản được lâu. Sau đó thì mình cho chảo lên bếp và cho vào đây 25 gram bơ, và 2 muỗng canh đường. Đun nóng cho tan bơ và đường ha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Sau đó thì mình đợi cho đường lên màu caramel như thế này. Tiếp theo thì mình xếp thơm vào chảo. Xếp thơm đều thành hình bông hoa như thế này. Dàn sao cho lớp caramel chảy đều. Tiếp theo thì mình đặt thêm quả cherry ngâm đỏ ở vào chính giữa nè. Đẹp mắt quá các bạn ha. Đợi cho cái phần caramel sôi lên, mình chiên thơm với hỗn hợp bơ và caramel như vậy khoảng 1 phút, rồi mình tạm tắt bếp. Cho vào tô một quả trứng nè, 130 gram đường cát trắng. Mình dùng phới lòng đánh cho trứng tan và hòa quyện với đường nha. Tùy bạn có thích ăn ngọt hay không mà mình thêm hoặc là bớt cái lượng đường trong công thức ha. Một chút muối. Với mình như thế này là ngọt vừa. Cho thêm 50 ml dầu vào luôn. Tiếp đó mình cho vào 100 ml sữa tươi không đường. Bạn nào dùng sữa tươi có đường thì nhớ bớt cái phần đường cho phù hợp nha. Khuấy nhẹ nhàng cho sữa và dầu nó hòa quyện với hỗn hợp. Cho tiếp 8 gram vani đường. Mình dùng loại này nè, một gói như vậy là 8 gram nha. Cho 150 gram bột mì. Mình dùng rây cho mịn rồi cho vào sẽ dễ khuấy tan hơn nha các bạn. Cuối cùng thì mình thêm 8 gram bột nở nữa. Trộn cho hỗn hợp tan đều một lần nữa, rồi mình đem đi nướng bánh luôn. Tiếp tục mình bật bếp ở lửa nhỏ cho phần thơm và caramel vừa nóng lên. Sau đó thì mình cho hết hỗn hợp bột đã trộn vào chảo. Dàn bề mặt ra cho phẳng và đóng nắp lại. Giảm lửa xuống nhỏ nhất nha các bạn. Đợi khoảng 15 đến 20 phút. Nhớ canh chừng, nếu thấy bên dưới nắp nồi có đọng nhiều hơi nước thì mình lau khô rồi mình đậy lại liền ha. Lưu ý là khi nướng bánh bằng chảo đó, các bạn nhớ chọn loại chảo dày một chút để giữ nhiệt được lâu và đều. Mình nướng bánh sẽ ngon hơn, không bị cháy ha. Sau khoảng 15 phút á, các bạn mở nắp ra, thấy bề mặt của bánh khô như thế này, sờ thử tay vào không dính tay là được ha. Dùng một cái tăm tre kiểm tra lại bánh một lần nữa. Mình xăm vào bánh, nếu thấy que tre không dính bột như thế này là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình dùng một cái thớt tròn hoặc một cái đĩa để úp bánh ra nè. Sau đó cẩn thận cho bánh lại vào trong chảo để mình nướng bề mặt còn lại một chút nữa trong khoảng 5 phút. Mình lấy bánh ra đĩa luôn. Phần thơm và mứt cherry ở bên trên đẹp mắt quá các bạn. Không chỉ đẹp, bánh lại còn rất thơm. Mình cắt thử bánh ra nha. Phần bánh bên trong nở đều, xốp, không thua gì bánh nướng lò luôn. Công thức này các bạn có thể làm với nồi chiên không dầu cũng được nữa nha. Vị ngọt vừa, mùi thơm của khóm và cherry đặc trưng. Cái phần thơm nó dẻo và có vị chua nhẹ, hòa quyện với vị ngọt của bánh rất thanh và ngon. Quả cherry ngâm đỏ rất là bắt mắt, rất dễ làm mà không cần cầu kỳ lò nướng.
Nào vào bếp làm thử ngay công thức này với mình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.